Xin chào anh em, lại làm Sơn Đề Chi Cảnh Chữ lại đây nha. Tiếp tục buổi tối ngày này, ngày 22 tháng 9 năm 2024. Lời đầu tiên thì cũng cho Sơn xin gửi lời chào và lời chúc sức khỏe đến toàn thể anh em nghệ nhân chơi chim của anh em bạn hàng của em Sơn. Chúc nhà mà thật nhiều sức khỏe, niềm vui bên người thân và gia đình. Thì buổi tối ngày này em Sơn lại xin tiếp tục chia sẻ với anh em một bé chim bước sang vụ lông 2. Chim đã hoàn thiện lông 80% lông anh em nhé. Độ thuần cũng tương đối rồi, cũng 70 đến 75% lông rồi anh em nhé. Còn về cái bóng bộ thì anh em có thể tham khảo thêm qua video. Còn em nó là một bé màu bộ to, ngực lở, phô câu to anh em nhé. Đó, bóng bộ thì anh em có thể tham khảo thêm qua video, khá là ok. Còn nửa khói hiện tại thì em nó vẫn chưa có lửa đâu anh em ạ. Anh em cần chăm lửa và lực thêm để em nó được ôm lông và lên nửa anh em nhé. Còn bé chim này thì em Sơn xin bảo anh mọi tật lỗi cho anh em, nhận ship đi tất cả các tỉnh thành trên cả nước nhưng không bao gồm phí vận chuyển, và em Sơn xin nhận chuyển khoản trước anh em ạ. Bé chim này cực kỳ ok. Còn về cái phách, cái lối đánh của chú chim thì anh em có thể cùng em Sơn tham khảo trên video anh em nhé. Còn em nó thì cũng khá là ok với cái phách đặt cầu đều anh em nhé, khá là nhanh cầu. Bóng bộ thì ok rồi, cầu cũng tương đối rồi. Và đặc biệt ngày hôm nay thì cái giá lại cực kỳ êm ái cho anh em. Chia sẻ cho anh em tham khảo bảo tồn 2,8 triệu bao ship toàn quốc cho anh em nhé. 2,8 triệu bao ship toàn quốc cho anh em tham khảo bảo tồn. Anh em chim ưng bé này thì cứ nhấc máy liên hệ trực tiếp cho Sơn qua 2 số điện thoại có ghi góc dưới màn ảnh nhỏ, anh em theo dõi, hoặc nhắn tin qua Zalo anh em nhé. Còn bé chim tối hôm qua thì có lẽ là em Sơn bị bỏ kèo rồi, bỏ cọc rồi, để cho nên là chắc có lẽ là em Sơn sẽ chia sẻ lại với cái giá bị bỏ kèo anh em nhé. Cho nên em Sơn sẽ chia sẻ lại sau. Còn bé chim này, đến với bé chim này thì em Sơn chia sẻ cho anh em nào bảo tồn với giá 2,8 triệu cho anh em bảo tồn nhé. 2,8 triệu bao ship, bảo anh mọi tật lỗi cho anh em luôn. Ok, video còn khá là dài về chú chim này, để anh em theo dõi lốt video còn lại, thẩm về cái bóng bộ, cái chất giọng hay về cái thái độ của chú chim. Còn em Sơn xin cảm ơn anh em đã quan tâm lắng nghe em Sơn chia sẻ về bé chim trong buổi tối ngày nay. Hẹn gặp lại anh em vào video tiếp theo của em Sơn buổi tối mai anh em nhé. Chúc anh em buổi tối vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại nhé. Thank you.